Mùa xuân ở Nhật Bản diễn ra trong 3 tháng, được tính từ ngày lập xuân, khoảng đầu tháng 2 cho đến ngày lập hạ, đầu tháng 5. Đây là khoảng thời gian mà chúng mình yêu thích nhất, không chỉ vì thời tiết ấm áp dễ chịu, mà còn bởi muôn ngàn sắc hoa và mùa xuân đem về trên đất Nhật. Mùa xuân vừa sang cũng là lúc những cánh đồng hoa cải đơm sắc. Nhắc đến những bông cải nở vàng ươm trong sắc xuân, mọi người thường hình dung ra một miền quê trù phú với cánh đồng hoa cải trải dài bạt ngàn. Tuy nhiên, đến Tokyo, chẳng cần phải lặn lội đâu xa, bạn có thể thưởng thức vườn hoa cải đẹp mê hồn ở công viên Hamadikyu, ngay giữa trung tâm của thành phố. Những bông hoa cải không chỉ đẹp, mà còn tỏa ra một hương thơm đồng đội rất riêng, thu hút hàng ngàn chú ong, chú bướm vây quanh. Khi được hỏi rằng nhắc đến mùa xuân Nhật Bản, điều đầu tiên bạn nghĩ đến là gì? Chắc hẳn phần đông trong chúng ta sẽ trả lời là hoa anh đào. Năm nay, anh đào nở sớm hơn mọi năm vài ngày. Nhưng một tuần sau ngày hoa trổ bông, Tokyo lại mưa suốt. Cả hai đứa chúng mình đều lo lắng, không biết có kịp đi ngắm hoa trước ngày hoa rộ hay không. Ngày được nghỉ, hai đứa đội mưa ra con phố trước nhà, ngắm vài cây hoa đang hé nở. Hy vọng ngày nắng kịp đến trước khi hoa tàn. Và thế rồi, những ngày nắng cuối cùng cũng đã đến. Hôm nay, hai đứa dậy từ rất sớm, bắt chuyến tàu có tên Tokyo Sakura Tram, đi qua nhiều điểm ngắm hoa anh đào đẹp trong thành phố. Thật may mắn vì anh đào vẫn nở đủ đẹp. Cả hai đứa vui lắm vì vẫn chưa bỏ lỡ mùa hoa năm nay. Vì là ngày nắng hiếm có trong tuần nên mọi người tập trung ở công viên rất đông. Ai cũng mang theo bạt trải, đồ ăn đồ uống, thậm chí là cả đồ chơi để thưởng thức cùng bạn bè và gia đình dưới những tán hoa anh đào. Sang bên trái. Được rồi, đứng im. Vì hôm qua đã đến một địa điểm ngắm hoa rất đông người rồi, nên hôm nay chúng mình quyết định đạp xe ra bờ sông gần nhà ngắm hoa. Ở đây thì vắng người lắm. Hoa anh đào nở dọc hai bên bờ sông. Cá nhân mình thấy đẹp chả thua kém gì nhiều địa điểm nổi tiếng ở trong thành phố.
Sau bao nhiêu năm sống ở Nhật Bản, cả hai đứa mình vẫn giữ một cảm giác lâng lâng mỗi khi ngắm hoa anh đào nở. Cánh hoa anh đào mỏng manh vô cùng, tán hoa nhẹ nhàng đung đưa, để đến khi một làn gió khẽ thổi qua cũng đủ đánh thức những cánh hoa nhẹ nhàng bay mình theo cơn gió xuân. Cảnh tượng đó phải nói là đẹp và xao xuyến vô cùng. Nhiều bạn hỏi mình, nếu đến Tokyo vào thời điểm đã qua mùa hoa anh đào rồi, thì còn ngắm được loại hoa gì nhỉ? Mình thường gợi ý với các bạn, hoa đào kép. Chỉ sau một tuần nở rộ, anh đào bắt đầu vào giai đoạn tàn hoa, lá xanh từ từ mọc lên. Chính vào thời điểm này, anh đào kép lại bắt đầu vào vụ. Anh đào kép là một giống hoa anh đào có tên tiếng Nhật là Yaezakura, thường nở muộn hơn anh đào thường khoảng một tuần. Với số lượng cánh hoa từ 10 trở lên, anh đào kép trông to và nặng hơn nhiều so với anh đào thường. Khi trổ bông, một chùm anh đào kép thường được kết lại bởi 3 đến 5 bông với cuống dài và mềm mại. Mùa xuân năm nay, cả người dân Nhật Bản lẫn du khách nước ngoài đều đổ xô về công viên Showa Memorial, nằm ở ngoại ô phía tây Tokyo để ngắm hoa tulip. Còn với chúng mình, vì muốn chọn không gian vắng người hơn một chút, hai đứa đã ghé qua công viên Ukima ở quận Itabashi. Mặc dù số lượng hoa tulip ở đây không nhiều bằng công viên nổi tiếng kia, chủ yếu do người dân và học sinh các trường trong khu vực tự tay trồng, nhưng khuôn viên của công viên vô cùng thoáng đãng. Cối xay gió nằm ở chính giữa công viên. Bên cạnh là hồ nước xanh mát. Chúng mình đã có một buổi picnic mùa xuân rất mãn nguyện ở đây. Tháng 4 vừa sang, cũng là lúc những trời thủy mục trùng chim nhú lên, vừa dạo bộ dưới bầu trời mùa xuân trong xanh, vừa ngước nhìn những cánh hoa thủy mục đang nở rộ từ vườn nhà ai đấy. Mình lại nhớ đến lời và giai điệu của bài hát Hoa thủy mục nổi tiếng. Vươn tay với lấy bầu trời, vào một ngày tháng 5, anh hãy đến đây, nơi rìa dòng nước. Em sẽ tặng anh một nụ hoa của cây hoa thủy mục trong vườn nhà. Từ giữa tháng 4 đến đầu tháng 5, dường như cả đất trời thêm phần rực rỡ bởi sự góp mặt của hoa đỗ quyên. Chỉ cần đi dạo ngoài đường, bạn cũng có thể thấy thấp thoáng những bụi hoa đỗ quyên đang đua sắc nở. Để thưởng thức bữa tiệc hoa đỗ quyên, năm nào chúng mình cũng ghé qua đền Nê Dự,
một đền thờ thần đạo nằm ở quận Bunkyo, Tokyo. Khuôn viên của khu đền này rộng đến 6.600 m² và trồng gần 3.000 gốc đỗ quyên với hơn 100 loài. Sau 3 tháng mùa đông lạnh lẽo, cuối cùng mùa xuân đã về trên đất Nhật. Bầu trời như cao và trong xanh hơn, vạn vật như được khoác lên mình một tông màu tươi sáng mới, tràn trề nhựa sống. Mặc dù đã trải qua kha khá mùa xuân ở Tokyo rồi, nhưng chúng mình vẫn cảm thấy thật dạo dực trước khung cảnh muôn ngàn sắc hoa nở rộ nơi đây. Hy vọng những thước phim này đã phần nào truyền tải được nét đẹp của mùa xuân Nhật Bản đến với các bạn.